Mà bởi ngồi mà ôi chạm phộng trái rồi nấu ăn phải ơi xin anh món á đang hộp mài chim cho chật chừng kỳ sao cho chơi rồi Thổi ăn ba bạn yêu bà ơi mở xoay này một bò việt ô mơ ô mà ơi cho hơi phóc ấy anh ai chờ anh kìa. Ra nào mà bây giờ sợ con này. Ui. Ôi ôi, tôi sợ Seyhak ơi. Đây, vô, chơi mắc mắc rồi. Rồi sợ ta thì mực cho bé mẫu được lóng miên đấy. Vai, thọt này. Thọt ba, sợ ba. Ủa mắc rồi. Rồi. Mà bơi bàn không? Cái thái chạy mà đẹp. Cột má mình ấy. Ra cái chày cho cái thế mà. Ôi nhủ. Cái rồi. Trùng. Cái này lôi mẹ mơ khay mất mã thiệt. Cài lên. Mà bay anh đâu bay ra bay. Em mua. Yes, very good. One more. Em mua cho mọi. Cắt. Yes. Cái này gói công cái anh bạn đâu có này.
Ôi chi lỗ mà ơi. Cô nói bông bông mà cha nó con thứ Cô bông đập bông. từ đâu này bóc lên chém ấy. Bông bông cây. Ba trăm tinh cái nói xong. Chạy dọc kia xong không kia này. Giờ ai mà bụng mà. Ôi đừng nói nữa thế. Cả nhà mà. Chào.
anh món á. Nó hộp mài chim cho chết chính kỳ. Sao cho chơi rồi? Chơi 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 chơi. Chơi chơi chơi. Ôi, nấu ra. Nè. Đang để chơi món á. Không mới nữa. Ở đây tập bạn. Chạy nhầm á. Không mới. Khơi cho bác mới nha. Mình sẽ xây mò. Đã bên thuê mà. Mùi. Và lên cưa mà. Bay. Rồi. Không mặt dài. Rồi, lại bông bồm thế. Đây bên nhau xoay ra bên nhau giải cuốn nhau. Xoay ra bên đất mình sẽ học đó. Cô nhặt bọc. Cô quay ra không chịu mà quay kìa. Quay cô không chịu. Đấy nè, trên kìa. Đi ạ. Cái nát tìa, 2 tiết sao bay? Khoảng 2 càng. Sẽ 2 tuổi mất cơ. Đấy này. Lên 2 tuổi. Để chụp lá cơ. Chơi. Chơi cho Bài. em chơi cho. Bao tay không nhận được con thấy. Ngay rồi. Con anh sụp mơ rồi. Ngọt. Thao cua nha bác bà. Táo cua. Táo hũ ăn chê chê. Mà bao con men tao hũ ra nấu hở cho ngay. Yes. Cô ăn sao qua? Sao qua cô ăn rồi? Không cô ăn. Bạn ấy ngã tới ngay á. Rồi, với mấy. Tao cua. Tao cua. Mà bao miếng kia gạt ra ai ra kia. Nhăn này còn. Bà. Nhăn mất đúng. Cứ thôi vậy ấy nhỉ. Mai